ban giám khảo cùng toàn thể hội thi. Lời đầu tiên, em xin phép được thay mặt cho các bạn học sinh đội văn nghệ trường Trung học phổ thông Tân Yên số 2 xin gửi tới quý vị đại biểu, ban giám khảo, các thầy cô giáo và toàn thể các bạn học sinh lời kính chúc sức khỏe của lời chào trân trọng nhất. Chúc hội thi thành công rực rỡ. Trường Trung học phổ thông Tân Yên số 2 chúng em mang tới hội thi giai điệu tuổi hồng tỉnh Bắc Giang năm học 2022-2023. Chương trình với chủ đề âm vang truyền thống quê hương gồm các tiết mục: 1. Nghĩa sư đồ, sáng tác Lê Ký Thi, biểu diễn Thanh Huyền, Lưu Thêm cùng tốt múa. 2. Hát văn cô đôi thượng ngàn, biểu diễn Thanh Huyền. 3. Múa tiếng chuông gọi mùa, biểu diễn tốt múa. Sau đây chương trình xin phép được bắt đầu.
Nam nên nhảy, Nam này. Nên nhảy.